We are now going to move to the last section before lunch is how do we embark on digital transformation on organization. So we talk about crisis. We talk about the innovation to respond to all these disruption. We talk about the leadership skill. So we put everything together. So now we're going to look at your transformation of your organization using digital technology. Vâng, từ sáng đến giờ thì chúng ta sẽ nói về khủng hoảng rồi này, chúng ta sẽ nói về đổi mới rồi này, chúng ta sẽ nói về những kỹ năng và những năng lực mà người lãnh đạo cần thiết. Thì bây giờ chúng ta sẽ sắp xếp tất cả những cái đấy lại với nhau và chúng ta tập trung vào cái nội dung thứ tư này của chúng ta trước khi chúng ta nghỉ ăn trưa. Đấy là chúng ta sẽ thực hiện cái chuyển đổi số ở trong tổ chức của chúng ta, trong việc của chúng ta như thế nào. So point number one, very important. Digital transformation, also known as DX or DT, the short form, is about using digital technology across the whole organization, not only IT, finance, marketing, operation, everything, everyone is involved. Vâng, thế thì thế nào là chuyển đổi số? Ở đây chuyển đổi số thì họ còn viết tắt bằng hai chữ và hai chữ này là tương đương, đấy là DX và DT của nó thì đều là cái chữ thể hiện là chuyển đổi số. Thì ở đây chuyển đổi số đấy là một quá trình mà chúng ta sử dụng các cái công nghệ hiện có ở đây, và đây có liệt kê ra các công nghệ để áp nó vào trong tất cả các cái lĩnh vực mọi mặt của tổ chức, chứ không phải chỉ có lĩnh vực IT không thôi. Ở đây từ bộ phận marketing đến bộ phận tài chính vân vân đều được sử dụng những cái công nghệ hiện có này. And number two, very important, everyone in the company, organization, whether sales, marketing, IT, strategy, finance, customer service, doesn't matter. Everyone must focus on making it easier for the customer. What we call customer experience. Make it simple, easy for the customer. Vâng. Cái thứ hai là tất cả mọi thành viên, tất cả mọi người lao động ở trong tổ chức ở đây cần phải tập trung vào cái làm sao để cải thiện được cái sự trải nghiệm khách hàng của chúng ta. So customer is important because they are the one that we deliver our product, our services to suit customer requirement. We call it customer experience or CX. How can we improve the customer experience or CX to ensure the customer will remain with us for a very long time? Vâng, đấy, chúng ta sẽ thấy là tất cả các cái bộ phận, tất cả các cái công việc, tất cả các cái hoạt động trong doanh nghiệp đều phải hướng tới là tăng cái trải nghiệm của khách hàng. Vì khi mà khách hàng đã có những cái trải nghiệm tốt thì lúc đấy họ sẽ ở lại với doanh nghiệp của chúng ta, gắn bó với doanh nghiệp của chúng ta lâu dài. But my advice to all of you, point number three, very important. Digital transformation is not only about disruption or technology, but it's more important to remember the PPTs, my acronym, where people before process technology. Focus on your people first. Và cái cuối cùng, cái thứ ba cũng cực kỳ quan trọng, đấy là khi chúng ta nói về chuyển đổi số thì nó không phải là nói đến việc thay thế một cách toàn bộ hủy diệt của nó, hay là chỉ nói đến công nghệ, mà ở đây thì nó còn có ba cái trụ cột để chúng ta tiến hành cái chuyển đổi số thành công. Đấy là ba chữ PPT của nó, và ba chữ này được sắp xếp theo thứ tự của nó ở đó, và trong đó thì chúng ta thấy là chữ con người được đặt lên trước, chữ quy trình và chữ công nghệ được đặt ở phía sau. Cho nên là cái yếu tố con người là đóng vai trò rất quan trọng. So it's important for us to, as leader, to develop ourselves the disruptive leadership competency, and also make sure that our employee, the staff, they also are trained to have this same skill set. Thế vấn đề tiến hành chuyển đổi số thành công thì không phải là chỉ là những cái người lãnh đạo, người ta trang bị những cái kiến thức và những cái kỹ năng, những cái năng lực cần thiết ở đây, mà chúng ta phải nhớ đào tạo cho cả những cái người lao động của chúng ta nữa. Tất cả những cái người lao động đều được phải trải qua đào tạo.
A good example is DBS and Starbucks, where they focus on training the people, the leaders, the employee, so that they have the skill to serve the customer better, faster than the competitor. Một trong những ví dụ đấy chính là Starbucks. Họ tập trung rất nhiều vào đào tạo nhân viên ở tất cả các cái cấp bậc luôn, và khi nhân viên được đào tạo họ có kỹ năng, họ sẽ phục vụ khách hàng một cách tốt hơn, họ phục vụ khách hàng một cách nhanh hơn. So another good example is Citibank. Citibank, they make sure all the people are trained using the latest technology, but they train the people so that the people have equipped the knowledge and skills on how to serve the younger, more tech-savvy customers, and that is important. Start with the employee training first. Một trong những ví dụ nữa đấy là ngân hàng Citibank. Ngân hàng Citibank thì tất cả những cái người lao động đều được đào tạo, và không chỉ đào tạo là cách chúng ta sử dụng và cập nhật đối với những công nghệ ở đây một cách mới nhất, mà còn là cách đào tạo để làm sao họ phục vụ khách hàng của họ một cách tốt nhất. So, for example, in Vietnam, I have worked with Vingroup in Vietnam, where they look at the Vingroup as an academy, and they're also doing their car, VinFast. So they train the people first, the technology second. So people training, integrating all levels, not only the manager, the CEO, right down to the employee, everyone goes through training about digital transformation. Ok, và một cái ví dụ nữa là một tập đoàn ở Việt Nam, đấy là tập đoàn VinFast. Thì thầy có làm việc với lại học viện ở Vin, và trong đó thì họ có ban nãy là tập đoàn Vin, đúng không? Thì có học viện của Vin và đồng thời là VinFast. Thế thì họ cũng quyết định là tiến hành chuyển đổi số, và họ cũng rất chú trọng đến hoạt động đào tạo, và thầy có thực hiện một cái khóa đào tạo cho cái tập đoàn Vin này. Ở trong đó thì họ mời tất tần tật các cán bộ công nhân viên từ những cái tổ chức khác nhau của Vin và ở những cái cấp khác nhau để tham gia đào tạo về cái chuyển đổi số này. Cho nên tương tự như vậy, Vin cũng xem con người là yếu tố đầu tiên chứ không phải là yếu tố về công nghệ. I'm very happy to announce that for Vietnam, I have appointed VietStar because I've designed a series of programs on digital transformation for employees from leadership to the frontline staff. And these programs are now launched worldwide. And for Vietnam, it's exclusive to VietStar. So you can inquire from VietStar all these programs. Thế thì cái chỗ công ty của thầy ấy thì đã xây dựng ra một cái chương trình đào tạo tổng thể để nâng cao chương trình đào tạo tổng thể để làm sao hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp thực hiện chuyển đổi số thành công. Và cái chương trình này là cái chương trình được giảng dạy trên toàn thế giới, và ở Việt Nam thì cái quyền trao đào tạo này là được trao cho công ty VietStar. Any question about this? Because this is very, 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 very important. The details, how to do it is all in the book. But any question? Đây là những cái tóm tắt và những đúc kết để làm sao mà doanh nghiệp của chúng ta muốn tiến hành chuyển đổi số thành công. Tất cả những cái chi tiết liên quan đến cái nội dung này thì nó có ở trong cái cuốn sách của thầy. Okay, no question? Okay. Chúng ta có câu hỏi không ạ? Interesting. Yes, yeah, interesting. Yeah, chapter 5. So just to let you know, chapter 5 of the book is a toolkit on how to create a culture to drive digital transformation. Chapter 5, and I will explain later at the end. Ở trong cái phần chương 5 của thầy ấy, ở đây được gọi là culture kit, tức là những cái bộ thực hành chỉ cho chúng ta để làm sao mà chúng ta có thể xây dựng được cái văn hóa số của một tổ chức. Okay, I want to clarify certain terms. A lot of people do not understand digital transformation and they misunderstood the definition. So I want to explain 3 very important definitions.
Và bây giờ thì thầy sẽ chuyển sang là giải thích làm rõ hơn cho chúng ta một số các cái thuật ngữ mà nó liên quan đến tiến trình chúng ta khi chúng ta diễn chuyển đổi số. Vì những cái thuật ngữ này rất quan trọng, chúng ta cần phải hiểu rõ và phân biệt được nó. Vì nếu như chúng ta không phân biệt được nó thì làm sao mà chúng ta có thể đi sâu vào nó, tức là thực hiện cái chuyển đổi số thành công. Number one is called digitization. Very simply, you convert the manual process using, what you do manually to using digital. For example, you process the paperwork, like insurance company. One of my clients is AIA. AIA is an insurance company. When the agent normally will fill the form, a paper form, now they use iPad to key in all the customer data. That is called digitization. Convert from manual to digital. Vâng. Cái thuật ngữ thứ nhất chúng ta gọi là số hóa, digitalization của nó là số hóa. Số hóa ở đây có nghĩa là gì? Số hóa tức là chúng ta chuyển những cái công việc liên quan đến chân tay của chúng ta và làm bằng số. Ví dụ như này, công ty bảo hiểm AIA thì họ khi mà làm việc với khách hàng thì họ điền rất nhiều các cái biểu mẫu, các form, đúng không ạ? Thế và cái biểu mẫu form đấy là họ làm bằng tay như thế này, thì cái đấy không gọi là số hóa. Thì bây giờ họ làm như thế nào? Họ vẫn điền form nhưng họ dùng iPad để họ điền form, và cái form đấy nó ngay lập tức nó chuyển sang số hóa của chúng ta. Thì cái thuật ngữ thứ nhất đấy là thuật ngữ số hóa của chúng ta. Number two is called digitalization. What it means, you create a culture that I explained earlier, the IT, finance, marketing, operation. Everybody will use technology to deliver value to the customer effectively. Vâng. Thuật ngữ thứ hai là sử dụng công nghệ để mang lại giá trị cho khách hàng của chúng ta, là digitalization của chúng ta là sử dụng công nghệ. Trước đây thì thầy có nói là trong doanh nghiệp của chúng ta có rất nhiều các cái bộ phận, từ bộ phận marketing cho đến bộ phận sản xuất vân vân, thì tất cả những cái bộ phận đấy đều sử dụng công nghệ để góp phần vào trong cái tiến trình tạo giá trị cho cái tổ chức đấy và mang lại giá trị cho khách hàng, và các hoạt động đó và mang lại giá trị cho khách hàng. Tức là cái thứ hai của chúng ta là sử dụng công nghệ, đúng không ạ? Digitalization. So the last one is called digital transformation. Is the combination of the first two, digitization plus digitalization equals to digital transformation, meaning the whole company is very agile. They can change, they can move using technology to be able to deliver value faster, better than competitor, and more profitable in the long run. They become more sustainable. Vâng. Thế còn thuật ngữ thứ ba là thuật ngữ chuyển đổi số. Chuyển đổi số là cái thuật ngữ được kết hợp giữa số hóa và sử dụng công nghệ vào các cái lĩnh vực ở trong tổ chức của chúng ta để làm cho tổ chức của chúng ta trở nên vô cùng linh hoạt, để chúng ta có thể tiến hành các hoạt động kinh doanh và phục vụ các khách hàng của chúng ta mang nhanh nhiều hơn và mang lại nhiều giá trị hơn. So this slide is what I just explained, that everyone must work in the digital transformation. Everyone must work together to serve the customer. We call it customer centricity mindset. Always eat, sleep, think of the customer. Vâng. Thế còn đây là cái slide mà tổng hợp lại những cái ý tưởng mới chia sẻ với lại lớp mình. Cái ý thứ nhất rất là quan trọng, tức là cái tinh thần kinh doanh của chúng ta, hoặc là mindset của chúng ta, tư duy của chúng ta ở đây là phải tư duy tập trung vào khách hàng, tất cả mọi người ở trong tổ chức. So just to sum up now, to end, we need to remember before this chapter, earlier we talked about the disruptive digital leadership competency. Remember the 6 competency? That competency is called leadership 4.0 to survive in the industry 4.0. Đây là cái tổng hợp của chúng ta
thì chúng ta trao đổi rất là nhiều và đặc biệt chúng ta tập trung vào các cái kỹ năng cũng như là 6 cái năng lực mà cái người lãnh đạo của chúng ta cần có ở trong thời điểm này. Thế thì khi mà chúng ta xây dựng được 6 cái năng lực đấy đối với người lãnh đạo thì chúng ta sẽ gọi đấy là người lãnh đạo 4.0, đúng không? And remember, I explained just now cognitive readiness, critical thinking, resilience, all these, risk-taking is called disruptive digital leadership competency. And to be survive, to be effective in this industry 4.0, all of you in this room must have this competency. Cái thứ hai nữa là các cái kỹ năng mà một cái người lãnh đạo ở số của chúng ta ấy, cần, đấy là kỹ năng về sự sẵn sàng của chúng ta ở trong tư duy, những cái kỹ năng mà bên đấy. Can you move back to the previous slides? Những kỹ năng như là không sự sẵn sàng ở trong tư duy hoặc là các cái kỹ năng về tư duy phản biện của chúng ta thì chúng ta biết được là chúng ta cần phải trang bị cho mình những cái kỹ năng đó. Okay, so just to sum up, we talked about cognitive readiness earlier. This is very detailed. I'm not going to go through the detail because the disruptive leadership competency, the 6th competency, is more important. This is only one, number 3. Let me just show very quickly. Remember this, number 3, cognitive readiness? I will take you one example, the most important. I will now break down details. So in the book, every single one of these 6 is explained in detail, but because we don't have much time, normally this is a 3-day workshop. Normally I will explain every day different. But for today, I will just, you have this slide, you have in Vietnamese, you can read and you can understand, and the book will give you more examples. Vâng, ở đây ấy, thì là cái năng lực thứ 3 của chúng ta, đấy là làm cho chúng ta phải sẵn sàng ở trong nhận thức, là một trong những năng lực rất là quan trọng. Chúng ta có 6 năng lực, đúng không ạ, cần phải trang bị ở chúng ta. Đấy thì vì thế cho nên thầy giới thiệu cái slide này, đây là chỉ cho chúng ta những cái cách để chúng ta làm sao giúp để chúng ta tăng được cái sự sẵn sàng ở trong nhận thức của chúng ta. Và không chỉ có cái chi tiết, cái cách chi tiết để chúng ta cải thiện nó đối với lại cái năng lực này, mà đối với cả 5 cái năng lực khác thì trong cái cuốn sách của thầy ấy, thì thầy đều có chỉ ra những cái chi tiết, các cái cấu phần chi tiết của từng cái năng lực này một. Và bình thường ấy thì là cái khóa đào tạo này của nó sẽ mất 3 ngày, nhưng ở đây của chúng ta chỉ có 1 ngày thôi, cho nên thầy chỉ chia sẻ cái này thôi. I can ask everyone if they want me to explain, we can explain after the lunch. Now it's 11:35. I understand people want to go for lunch. No problem. You can come back. I can go in detail. Means if they find it relevant, they want me to go, because after the lunch break, we can come back. We can also talk about the case study of Microsoft and Amazon. And also I will give another case study of Starbucks and 3M before we go for the DBS case study exercise. So bây giờ 11:35 là giờ nghỉ buổi trưa rồi, thế cho nên là thầy không đi vào chi tiết này nữa, nên chúng ta có thể xem những cái chi tiết này vào buổi đầu giờ chiều ngày hôm nay. Nếu như có một cái phần nào đó mà chúng ta muốn giải thích kỹ hơn thì chúng ta hoàn toàn có thể hỏi, và sau đó thì thầy sẽ xin chia sẻ các cái case study như là case study của Starbucks, case study trước đấy nữa của nó ở đấy. Của chúng ta thì buổi chiều chúng ta là sẽ tập trung vào case study. Okay, so is it all right? So we will take a break now. Is it okay? You want to take a break now, or do you want me to continue? Yes, yeah, yeah, right. So we will break here, and we will see you again at 1:30. Yeah. Okay. So we will take a break. I will come back at 1:30. Then I will explain this in detail. And we can go through any questions. So during lunch, they can discuss what they have learned. My advice is take advantage during lunch, discuss among their friends, among the participants informally, what they have learned, what they understand, how does it make relevance to their organization.
When they come back, I will give some time for Q&A. They can ask me more questions. Và buổi chiều chúng ta sẽ đi vào chi tiết như ban nãy vừa giải thích, chúng ta vào mở ăn trưa thì chúng ta có thể là sử dụng cái thời gian đó để chúng ta trao đổi với nhau những cái nội dung mà chúng ta đã trao đổi ở đây, và trao đổi về những cái mà chúng ta có khả năng vận dụng vào trong tổ chức của chúng ta. Okay, so thank you so much. Enjoy your lunch. I'll see you at 1:30 Vietnam, Ho Chi Minh time. Take care. Thank you, Professor Sata. Enjoy your lunch too. Thank you. Bye-bye.